黑烟军是古族战士的荣耀，能加入其中，而阔别多年的萧炎与薰儿也终于出现，以凌厉手段逼走强敌，危机一场绝对的胜利来改变韩家命运。Thời gian qua đi, không lâu sau, ngày cử hành lễ thành nhân rốt cuộc cũng tới, cảnh tượng bây giờ đã ở tại một khoảng sân rộng lớn. Giờ khắc đó, nơi đây đã tập trung rất nhiều cường giả của cổ tộc, xung quanh là những thiên tài trẻ tuổi từ khắp nơi cũng tới. Đang trong lúc nơi đây xôn xao thì từ xa, một thân ảnh kiều mị xinh như hoa, cưỡi trên mình độc giác thú xinh đẹp chậm rãi bay tới. Sau đó, thân hình kiều mị ấy ở trên không trung xoay vòng để lộ ra đôi chân thon dài, khiến những chàng trai ở dưới không khỏi suýt xoa. Phía sau, Tiêu Viêm cùng đồng đội của mình cũng bay theo rồi chậm rãi tiến về phía Huân Nhi trên đài cao mà rơi xuống. Ngay lập tức, Tiêu Viêm cùng mọi người liền trở thành tâm điểm chú ý của toàn trường, từng ánh mắt săm soi hướng về anh ấy. Còn Huân Nhi, nàng dẫn đầu, theo sau là Tiêu Viêm, đoàn người tiến về phía vị trí trung tâm, nơi chỉ có những nhân vật quan trọng. Thế nhưng đang đi, Tiêu Viêm cùng đồng đội lại bị quân lính gác cổng cản lại. Nhìn thế Huân Nhi quát, tránh ra. Đáp lại, một tên nam tử đi tới nơi, nói: Tiểu tỷ, Tiêu Viêm là bằng hữu của cô, nhưng dù sao cũng chưa đạt đến cảnh giới mà chúng ta phải xem như khách quý. Cổ Khiêm, Cổ Hư, các ngươi định leo lên đầu Già Nam học viện ta hay sao? Lời ấy vừa dứt, thân ảnh vị lão nhân mang thiên xích cũng liền xuất hiện, lôi điện liềm phóng tới để lùi hai tên trưởng lão kia. Thấy vậy, tất cả mọi người kinh ngạc trố mắt ra nhìn, giật mình. Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: tại sao lại là ông? Cái đầu của ngươi biết lễ phép không? Gọi ta là viện trưởng. Ngài là viện trưởng nội viện của học viện Già Nam ư? Trừ lão phu gọi là mang thiên xích ra, còn có ai dám tự xưng như vậy sao? Tô Thiên đã truyền tin nhiều lần cho ta về ngươi, yên tâm có ta đây, ta sẽ bảo kê cho ngươi. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng khẽ cười, còn vị lão nhân kia, ông đột nhiên hô lớn nói: Sơn lão quái, ngươi cũng bớt thiên vị hai lão tiểu tử này đi. Lời vừa dứt, không gian đột nhiên dao động, một thân ảnh dập dờn hiện ra đáp: lão gia hỏa ngươi cũng ra tay rồi, ta cho ngươi chút thể diện. Nói rồi, người này liền đi về phía xa mà không thèm liếc Tiêu Viêm lấy một cái, còn Tiêu Viêm và mang thiên xích, hai người trò chuyện vô cùng vui vẻ. Tuy nhiên, cũng trong lúc đó từ xa có không ít ánh mắt đổ dồn vào Tiêu Viêm. Bất chợt cảm nhận được áp lực vô hình phóng tới, Tiêu Viêm liền xoay người lại, mặt chạm mặt với Cổ Yêu. Đến đây, một cỗ sát ý giữa hai người tỏa ra, đồng thời bên cạnh, Huân Nhi cùng mang thiên xích cũng nói cho Tiêu Viêm biết vài chuyện. Cứ thế không lâu sau đại lễ cũng bắt đầu, ở giữa khoảng sân rộng lớn, một thân ảnh áo bào đen đấu thánh xuất hiện, kình phong chấn động bạo phát, ánh vàng tràn ngập nơi đây, khiến mọi người không khỏi trợn mắt há hốc mồm kinh ngạc. Tới đây chỉ nói vài lời, sau đó người này bắt đầu gọi tên từng người trong cổ tộc được vinh dự đi lên làm lễ trưởng thành. Cứ thế, nghi thức kia diễn ra trong sự chờ đợi của mọi người. Đầu tiên là Linh Tuyền, sau một vài người đến lượt Cổ Yêu. Thế nhưng khi nghi thức của hắn hoàn thành, hắn đột nhiên chỉ thẳng tay về phía Tiêu Viêm nói: ta muốn khiêu chiến kẻ đứng ở kia. Thấy kẻ kia như vậy mà chỉ thẳng tay về phía mình, Tiêu Viêm cũng sôi máu, ánh mắt bỗng dưng ngừng lại, một cỗ sát ý hiện ra. Bên cạnh, Huân Nhi nghe vậy thì liền đi lên đáp: Cổ Yêu, huynh ấy là khách mà ngươi lại yêu cầu như thế thì thật quá đáng. Quy củ đã định như thế, bởi vì hắn là khách nên ta mới cho hắn tư cách khiêu chiến chính ta, phần tư cách này hắn có thể cự tuyệt. Tiểu thư, việc của Cổ Yêu việc này là bình thường, chỉ cần vị khách kia nguyện ý là được. Tiêu Viêm, nói nhanh đi, chuyện ngày hôm nay không kẻ nào có thể thế thân cho ngươi, đánh hay lui, ngươi hãy cho ta đáp án. Đáp lại tên kia, Tiêu Viêm chậm rãi bước lên nói: nếu Cổ Yêu đô thống ngươi đã cố tình gây sự thì trận tỉ thí này Tiêu Viêm ta đại diện Tiêu tộc tiếp nhận. Dứt lời ngay lập tức, thân hình anh ấy liêm phóng lên đài cao, đối diện với đối thủ của mình. Khi Tiêu Viêm vừa lên đài, không ít lời bàn tán xôn xao diễn ra. Nhìn thân ảnh ấy, một vài người ánh mắt không khỏi nhíu lại, nhất là mấy tên người của cổ tộc, bọn chúng nhìn Tiêu Viêm mà chẳng chút thiện ý. Dưới sân đấu, nhìn Tiêu Viêm vừa tới, Cổ Yêu lạnh lùng quát: có lẽ ngươi đã lường trước được việc ta khiêu chiến rồi phải không? Biết hay không biết với ta đều không có tác dụng. Một khi đã như vậy, để ta lấy mạng ngươi đi. Lời Cổ Yêu vừa dứt, thân hình của hắn cũng đã biến mất một cách quỷ dị trong nháy mắt. Tích tắc sau, hắn ta đã tiến sát người Tiêu Viêm rồi tung quyền. Đối diện với công kích bất ngờ, Tiêu Viêm cũng lập tức phòng ngự. Cứ thế, hai thân ảnh mạnh mẽ va chạm kịch liệt, mỗi quyền đánh ra, kinh khí cũng liền bắn mạnh ra xung quanh, tốc độ là hết sức kinh người. Tuy nhiên, vừa chiến, hai người cũng không quên võ mồm cực kỳ gay gắt, càng võ mồm căng thẳng, hai người lại càng va chạm quyết liệt hơn. Giờ khắc đó, mỗi khi va chạm, không chỉ kinh khí bạo phát, từng vết rách hư không cũng lan tràn khiến nơi đây như rung động. Có thể nói, trận chiến giữa một gã ngũ tinh đấu tôn và một gã bát tinh lúc này đã tới hồi cực kỳ gay cấn. Giữa không trung, từng vụ nổ không ngừng bạo phát tỏa ra xung quanh. Trên đài, mọi người nhìn thấy màn giao chiến kia cũng không khỏi trầm trồ. Còn phía xa, sau một đòn mạnh mẽ, cả hai mới tách nhau ra. Ngay tức khắc bàn tay khẽ động, ở giữa không trung, Cổ Yêu đã kết thành thủ ấn. Nhất thời, hư không bất chợt dao động. Tích tắc sau, từng hư ảnh thủ ấn khổng lồ cũng liền hiện ra, đứng giữa khoảng trời rộng lớn. Đối diện với thế công của tên kia, Tiêu Viêm đột nhiên nhắm mắt lại, năng lượng tức khắc lập tức bạo phát ra xung quanh, đệ tam biến lập tức thi triển.
Sau đó, năng lượng quanh người Tiêu Viêm bỗng nhiên dao động, từ sau lưng Tiêu Viêm, một luồng hỏa diễm giống như một luồng lốc xoáy ngưng tụ lại. Từ từ, luồng hỏa diễm đỏ rực kia cũng bắt đầu bành trướng rồi tạo thành một vòng tròn lửa khổng lồ xuất hiện sau lưng Tiêu Viêm. Thấy thế, cái tên cổ yêu kia ngay lập tức gầm lên, theo bàn tay hắn ta đánh ra, một loạt thủ ấn lập tức phóng về phía Tiêu Viêm. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, thủ ấn kia vừa đánh vào đã bị hỏa diễm phá tan, kinh khí tung bay tứ tán. Khi vòng tròn lửa sau lưng Tiêu Viêm bành trướng, mặt đất bị sức nóng của hỏa diễm làm cho nứt toác, hư không theo đó cũng rạn nứt từng mảng. Tuy nhiên, Tiêu Viêm thì vẫn chưa dừng lại, vừa một đòn phá tan công kích của đối thủ, anh ấy đã liền gầm lên hét lớn. Ngay lập tức, một vụ nổ hỏa diễm cũng ầm ầm khuếch tán ra xung quanh, ánh sáng chói lóa cũng liền hất bay cổ yêu về phía xa. Nhân cơ hội đó, Tiêu Viêm tiếp tục công kích, từ dưới mặt đất, một cột hỏa diễm như lốc xoáy phun ra, lao thẳng về phía đối thủ. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, cái tên cổ yêu kia đã bị hỏa diễm hất văng, khi tàn dư hỏa diễm phóng lên trời cao, bầu trời lập tức xuất hiện dị tượng. Chứng kiến một cách đắc thủ của Tiêu Viêm, ở phía dưới tất cả không khỏi xôn xao, còn Huân Nhi, nàng thì vô cùng lo lắng. Theo ánh mắt nàng nhìn về phía xa, cổ yêu sau một đòn bị chấn bay, hắn ta đã nhìn Tiêu Viêm với ánh mắt cay cú. Ngay lập tức, bàn tay nắm lại, mơ hồ một luồng đấu khí liền bao bọc lấy cánh tay, tạo thành một lớp giáp lao thẳng về phía trước. Thấy vậy, trong tay Tiêu Viêm trọng xích lập tức vung lên, dị hỏa đỏ hồng trên thân xích cũng liền bạo phát tỏa ra xung quanh. Thân thể khẽ động, ngay lập tức, Tiêu Viêm liền phóng người về phía đối thủ của mình, Diễm Phân Phệ Lặng Xích liền đánh ra. Khoảnh khắc lưỡi xích đánh trúng cổ yêu, nó liền tiêu tan, thế nhưng cũng chỉ nháy mắt sau, chỉ thấy thân hình hai người đã va chạm. Sau đó bùm một tiếng, kinh khí giữa không trung ầm ầm bạo phát, thiên địa như nứt ra từng mảng lớn, vết rách hư không khủng bố dần lan tràn. Giờ khắc ấy, không gian như ngưng động chừng vài giây, từng vết rách giữa không trung dần dần lan ra một cách đầy quỷ dị. Uỳnh một tiếng, hai người đều bị hất bay ngược về phía sau. Đến đây, Tiêu Viêm đột nhiên quát lớn, bàn chân đột nhiên dậm mạnh vào hư không. Nhất thời, sau cái dậm mạnh đó, hư không lập tức vỡ nát và vỡ thành từng mảnh nhỏ, kinh khí ầm ầm khuếch tán ra xung quanh. Thế nhưng cổ yêu cũng chẳng vừa, hắn gầm lên quát, Cổ Thánh Bảo Giám, thôn thiên nạp địa. Lời hắn ta vừa dứt, từ trong đôi mắt đột nhiên lóe ra một luồng ánh sáng chói lòa. Ngay tức khắc, lấy hắn làm trung tâm, trời cao dị tượng cũng liền bạo phát. Chỉ nháy mắt, một luồng lốc xoáy năng lượng quỷ dị đã ngưng tụ lại. Thấy năng lượng từ người đối thủ, Tiêu Viêm cũng không chút chần chừ, từ người anh ấy, hỏa diễm cũng bắt đầu dâng lên. Tích tắc qua đi, năng lượng bạo phát đã liền tỏa ra xung quanh, rồi bao phủ lấy thân thể anh ấy. Từ từ, trên tay Tiêu Viêm, từng loại hỏa diễm xuất hiện. Chẳng bao lâu sau, 4 loại hỏa diễm đã lần lượt hiện ra giữa hư không, để rồi theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, hỏa diễm ngay lập tức xoay tròn. Nháy mắt, xung quanh nơi này, từng vòng xoáy cũng liền hiện ra, hư ảnh từng con cự thú khổng lồ cũng từ từ xuất hiện rồi gầm lên. Ở phía dưới, nhìn màn chiến đấu căng thẳng kia, ánh mắt mọi người không ai dám rời khỏi, tất cả trên mặt đều tràn đầy kinh ngạc. Thời khắc đó ở phía dưới, Huân Nhi cùng mọi người đang vô cùng lo lắng cho Tiêu Viêm, ánh mắt tràn đầy sự sợ hãi. Theo ánh mắt của tất cả nhìn lên, lúc này Tiêu Viêm đã thi triển ra Ngũ Luân Ly Hỏa trận, lấy 5 con cự thú bao phủ lấy cơ thể mình ở bên trong làm lá chắn phòng ngự. Xong xuôi, một chiêu Ngũ Luân Ly Hỏa bàn cũng lập tức được thi triển. Nhất thời, một vòng tròn lớn cũng liền hiện ra giữa hư không. Tới đây, Tiêu Viêm hô lớn quát, Cổ yêu, đóng một chiêu của ta. Dứt lời, vòng tròn lớn kia cũng lập tức phóng về phía đối thủ. Nghe vậy, tên cổ yêu kia cũng lập tức gầm lên đáp, đom đóm mà cũng đòi tranh sáng với ta sao? Dứt lời, một chiêu đại tịch diệt chi, tạo thành hư ảnh một bàn tay khổng lồ đã từ trên bầu trời ầm ầm lao về phía công kích của Tiêu Viêm. Khoảnh khắc hai đoàn công kích kinh khủng khiếp va chạm, cả vùng đất nơi này như rung rẩy mạnh, từng cái khe chừng hơn trượng giống như mạng nhện xuất hiện, không ngừng lan rộng ra, đến cả loại đá đặc thù kiến tạo quảng trường vốn chắc chắn cũng nhanh chóng bị đánh sụp xuống. Bên ngoài, 3 vị trưởng lão cổ tộc cũng lập tức kết ấn để gia cố cho màn chắn kia không bị phá nát, nếu không nơi đây sẽ bị nổ tung. Tuy nhiên, hai đoàn công kích kia thì vẫn chưa biến mất, cả hai đang so kè ở giữa không trung. Cuối cùng là bù một tiếng, vòng tròn của Tiêu Viêm tan vỡ. Thấy thế, Huân Nhi cũng lập tức lao lên định ngăn cổ yêu, thì bất ngờ bị Băng Thiên Xích ngăn lại. Nhìn nữ tu kia, ông nói, đợi một lát. Lời ông vừa dứt thì trên không trung, Tiêu Viêm đột nhiên trên tay lại xuất hiện một đóa hỏa liên với màu sắc rực rỡ rồi ném thẳng về phía bàn tay kia. Đến đây thì hết tập 150 phần 5 đấu phá thương khung. Xem tiếp tập 151 tại kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.